Khép lại chuỗi vụ án bê bối tại tập đoàn ADDC, chàng thám tử đường phố Yagami cùng các cộng sự đã đưa ra ánh sáng hết những khuất tất cũng như những kẻ có liên quan, minh oan kịp thời cho những người vô tội. Hôm nay, hãy cùng Mọt chúng ta tiếp tục theo chân Yagami trong một vụ án mới. Liệu lần này công lý có được thực thi? Yagami sẽ phải đối mặt với những điều gì? Cùng nhau tìm hiểu nha. Đó là một ngày đẹp trời tại quận Ichinjo, thành phố Yokohama, Nhật Bản. Đội cứu hỏa nhận được tin báo có cháy tại một ngôi nhà hoang. Các lính cứu hỏa tiến vào trong và cho rằng các biểu hiện nhìn từ bên ngoài đã có thể nhận ra đây là một vụ cháy giả được tạo ra để trêu cảnh sát. Tuy nhiên lần này, những người lính cứu hỏa cảm thấy lạ lùng. Các thanh pháo sáng dùng để tạo khói được xếp thành một mũi tên chỉ thẳng vào khối vật thể được phủ bạt gần tường nhà. Ruồi nhặn bua kín quanh vật thể, và khi những người lính cứu hỏa kéo tấm bạt ra, đó là một cái xác chết đã bị phân hủy nặng đến nỗi khuôn mặt của nạn nhân bị biến dạng đen ngòm. Hai người lính cứu hỏa kinh hãi. Rõ ràng đây không phải là một trò chơi khăm thông thường, mà là một vụ án phức tạp. Kẻ đã gây ra hiện trường này rõ ràng có chủ đích để cái xác bị phát hiện. Từ đây, mọi chuyện đã dẫn dắt đến chàng luật sư Yagami vào cuộc chiến công lý mới, công lý sát nhân. Quay trở lại khu Kamurocho quen thuộc, đã 3 năm trôi qua kể từ vụ án nổi tiếng của thám tử Yagami. Giờ đây, anh và Kaito đã là chủ một agency chuyên cung cấp dịch vụ thám tử tư. Cả hai đang nhận một hợp đồng nho nhỏ điều tra một học sinh cấp 3 có vẻ ngoài đẹp trai, chuyên dụ dỗ tình cảm các cô gái nhẹ dạ. Họ hoàn thành cuộc điều tra dễ dàng và nhân tiện ghé thăm văn phòng luật sư Genda. Qua lời kể của ông Genda, chủ văn phòng luật sư, chúng ta đã biết Saori và Hoshiro đang ở tòa án. Họ nhận được một vụ bào chữa có liên quan đến một gã biến thái sàm sỡ một phụ nữ và bị bắt tại trận. Oái âm thay, thủ phạm là một cảnh sát đương nhiệm và vụ việc xảy ra giữa giờ cao điểm. Rất nhiều clip đã được đưa lên mạng tạo thành một vụ lớn. Rắc rối ở đây là thủ phạm khăng khăng không nhận tội, mặc dù mọi chứng cứ đều đã rõ ràng. Họ đang tiến gần đến thời điểm tuyên án và gần như chắc chắn Saori sẽ thua vụ này vì gần như không thể cãi, và họ cũng không thể thuyết phục thủ phạm là ông Akihiro Ehara nhận tội để đàm phán giảm hình phạt. Yagami cũng nhận được một cuộc điện thoại từ người quen cũ ở vụ án trước là Fumiya Sugiura. Anh ta cùng với gã chuyên gia máy tính Makoto Tsukumo đã lập một văn phòng thám tử riêng tại khu Ichinjo, thành phố Yokohama. Sugiura và Tsukumo lần lượt điện thoại mời Yagami và Kaito đến chỗ của mình và giúp họ trong một vụ cần nhiều người tham gia giải quyết. Tạm rời Kamurocho yên bình, sáng hôm sau họ khăn gói đi Yokohama. Thành phố Yokohama nằm giáp ranh phía nam của Tokyo nên đi cũng không xa lắm. Yagami cùng Kaito đủng đỉnh xuống tàu vào buổi trưa. Trên đường tới chỗ của Sugiura, họ bắt gặp một đám học sinh đang vây lấy ông chủ tiệm ăn. Bọn chúng giở trò chọc phá và bắt nạt ông chủ tiệm, rồi dùng điện thoại quay lại khiến ông chủ không dám phản kháng. Hay cả cục súc tất nhiên không thể bỏ qua chuyện bất bình. Sau khi dạy cho lũ học sinh kia một bài học phải hậm hực bỏ đi, thì nhờ ông chủ quán, họ biết rằng đó là học sinh của trường trung học Serio. Ông cũng cho biết, thành phố này cũng có các băng nhóm riêng, mà lớn nhất là bang Liêu Mang ở khu phố Tàu. Bọn học sinh thì chả dám đụng đến bọn họ, mà tụi nó chỉ chọn những người dễ bị bắt nạt để quậy phá. Tìm đến được văn phòng thám tử Yokohama 99, cái tên khá lạ do hai gã chủ Sugiura và Tsukumo đặt. Yagami và Kaito được hẹn một buổi ăn tối chào mừng và cũng để bàn công việc. Sau khi thăm thú thành phố, hai gã dân Tokyo đến điểm hẹn ăn tối. Sugiura giới thiệu khách mời cũng là đối tác của họ, ông Yuzo Okuda, là chủ tịch của trường trung học tư thục Serio. Ông Okuda muốn thuê Yokohama 99 bí mật điều tra vấn nạn bắt nạt học đường trong trường của mình. 4 năm trước, đã có một vụ học sinh tự sát vì bị bắt nạt tại trường ông, và giờ đây,
Ông không muốn những vụ việc tương tự như vậy ngấm ngầm diễn ra. Dù hiện tại ở trường ông mọi việc vẫn ổn, nhưng âm thầm tìm hiểu trước về vấn đề bạo lực học đường để tìm ra giải pháp vẫn tốt hơn. Cũng chính vì điều này mà ông yêu cầu cuộc điều tra phải làm trong bí mật, không được để lộ, nếu không sẽ gây ra dư luận không tốt, ảnh hưởng đến danh tiếng của trường. Chính từ yêu cầu đó mà Tsukumo lên phương án gắn camera giám sát bí mật khắp trường. Họ sẽ chọn những nơi khuất tầm nhìn, những nơi mà kẻ bắt nạt hay dùng để ra tay với nạn nhân. Trong trang phục nhân viên bảo trì, 4 thám tử tiến hành gắn camera ở các nơi dễ trở thành địa điểm bắt nạt. Yagami bắt gặp nhóm học sinh ngủ ngáo hôm qua đi vào lớp 22 nên quyết định gắn chiếc camera cuối cùng trong phòng học này. Không may khi họ đang hì hục trèo lên trần để lắp thì cô giáo Yoko Sawa, chủ nhiệm lớp 22 bước vào. Cô ta hoài nghi thân thế hai người thợ này vì không có thông báo bảo trì sửa chữa gì đến giáo viên cả. Cho đến khi Yagami trả lời rằng ngài chủ tịch đích thân nhờ và nói đúng tên ông Okuda thì mới thoát khỏi nghi ngờ. Gã Kaito khi đứng trước vẻ xinh đẹp của cô giáo nên thuận miệng buông vài lời lả lơi, nên ấn tượng của cô dành cho họ cũng không tốt lắm. Tập trung tại tòa nhà thể thao, cả bọn cùng kiểm tra camera thì ngay lập tức phát hiện lớp 22 xảy ra bắt nạt. Một nữ học sinh đã bị 4 học sinh ngủ ngáo kia vây lại xô đẩy mắng chửi. Yagami lập tức chạy xuống lớp 22 để giải cứu nữ sinh, nhưng bọn bắt nạt đã rời đi. Chỉ còn cô bé nằm gục mặt trên bàn một cách buồn bã. Tsukumo hẹn các bọn lên phòng chủ tịch để thông báo vụ việc. Tại đây họ gặp cô giáo Sawa một lần nữa. Sau khi xem xong đoạn ghi hình vụ bắt nạt, họ quay ra bàn cách giải quyết. Kaito cục xúc, đòi dạy dỗ đám trẻ ranh kia một cách nghiêm khắc, thì trái ngược lại, ông Okuda chủ trương khuyên nhủ mềm mỏng thôi. Cô giáo Sawa có lẽ vì đồng cảm và muốn bảo vệ các học sinh yếu thế nên quyết dùng biện pháp cứng rắn tới cùng. Hóa ra, mọi thứ đều có nguyên do của nó cả. Học sinh đã mất năm xưa do vấn nạn bạo lực học đường chính là học sinh thuộc lớp của cô Sawa. Chính vì vậy, khi đứng trước một nguy cơ có thể gây ra hậu quả đáng tiếc như trước đây, vị giáo viên trẻ đã tỏ thái độ cực kỳ kiên quyết. Riêng Yagami đề xuất một cách để giải quyết vấn đề. Anh yêu cầu Tsukumo mua giúp vài chiếc loa không dây nhỏ gọn để chuẩn bị. Yagami bắt đầu đi gắn loa ở dưới các bàn học xung quanh bàn của Mamikoda, nữ sinh bị bắt nạt. Tuy nhiên, khi đi kiểm tra một chiếc camera bị lỗi theo thông báo của Tsukumo thì Yagami bị một nữ sinh lém lỉnh mai phục. Cô gái phát hiện camera ẩn nên dán một mảnh giấy lên đó và chờ người gắn quay lại kiểm tra. Vì không biết Yagami là thám tử nên nữ sinh này đã cho rằng anh là một gã biến thái đặt camera quay các nữ sinh. Cô ta thông báo cho thầy thể dục và sau đó gọi bảo vệ truy đuổi khiến Yagami phải chạy một phen suýt chết. Cuối cùng với sự lương lẹo của mình, Yagami cũng quay lại lớp 22, cài thành công những chiếc loa. Nhưng đến lúc chuẩn bị rời đi thì anh bị nhóm bắt nạt mà dẫn đầu là Masun, cậu trai dáng mảnh khảnh có khuôn mặt lầm lì, phát hiện. Bọn chúng gọi thêm bạn ở câu lạc bộ bóng bầu dục đến trợ chiến, khiến Yagami phải đành ra tay đánh gục hết đám học sinh này. Đào thoát an toàn, Yagami trở về văn phòng Yokohama 99 ngủ tạm, chờ thực hiện kế hoạch chống bắt nạt của mình. Sáng hôm sau, cả bọn tập trung tại phòng chủ tịch và chờ giờ nghỉ. Đúng như dự đoán, cuộc bắt nạt lại tiếp tục diễn ra. Nhưng lần này, 4 vị thám tử dùng 4 loa bí mật phát ra lời thách thức cũng như vạch mặt những kẻ bắt nạt. Những lời này khiến bọn bắt nạt run sợ và cổ vũ cho những học sinh khác trong lớp bước ra bên vực cho Koda. Kế hoạch thành công mỹ mãn khi bọn bắt nạt hậm hực rời đi, còn Koda được các bạn bảo vệ và an ủi. Cô giáo Sawa công nhận sự thành công của kế hoạch này, nhưng cô cho rằng để triệt để ngăn nạn bắt nạt thì đó là việc của các nhà giáo chuyên môn. Khi mọi thứ chuẩn bị sắp xếp lại, thì Yagami nhận được điện thoại từ Saori. Cô nàng luật sư này cho biết vụ án sàm sỡ của Ehara đã tuyên án. Đúng như dự đoán, ông ta bị tuyên có tội và phải chịu mức án 6 tháng tù. Tuy nhiên sau khi tuyên án, ông ta lại nhếch mép cười, như đó là điều rất đúng ý mình. Ehara đã có một tuyên bố không mấy liên quan trước tòa rằng cảnh sát Yokohama vừa phát hiện một xác chết phân hủy ở quận Ichincho. Đó chính là Hiro Mikoshiba, giáo sinh thực tập của trường Serio, mất tích 2 tháng trước. Ehara nói rằng hắn chính là kẻ đã bắt nạt khiến con trai ông treo cổ tự tử 4 năm trước. Nhưng hắn vẫn nhẫn nhơ sống thanh thản suốt nhiều năm. Ông mắng thẳng rằng hệ thống pháp luật thiếu sót này đã để chuyện bất công như vậy xảy ra một cách bình thường. Cả phiên tòa nhốn nháo,
Riêng Saori cảm thấy một hiểm họa đang đến gần. Cô nói rằng Ehara biết được điều này trước khi cả cảnh sát Yokohama có kết quả pháp y nhận dạng Mikoshiba, nghĩa là ông ta rất có thể là đồng phạm hoặc thủ phạm. Nhưng một khi bị phán có tội trong vụ sàm sỡ xảy ra cùng thời gian với vụ án mạng kia, đồng nghĩa với việc pháp luật thừa nhận ông ta có chứng cứ ngoại phạm. Saori nhờ Yagami điều tra giúp thông tin vụ án Mikoshiba bị giết và mối liên quan đến ông Ehara. Cô cũng lưu ý rằng những thông tin này chưa được cảnh sát công bố nên anh không thể tiết lộ ra ngoài, nếu không sẽ gặp rắc rối. Từ đây, Yagami chính thức nhúng tay vào một sự việc mà anh không thể ngờ nó cũng lớn không kém vụ án 3 năm trước của mình. Saori tổng hợp lại tình hình của Ehara. Ông ta sống một mình ở Tokyo, vợ ông ly thân 7 năm trước và mang con trai về Yokohama sinh sống. Con trai ông vào học trường Serio nhưng bị bắt nạt đến mức phải tự tử vào 4 năm trước. Đây cũng chính là cậu học trò của cô giáo Sawa mà ông Okuda đã nhắc đến. 2 tháng trước, ông Ehara bị bắt khi đang sàm sỡ một phụ nữ trên tàu điện đúng vào buổi sáng Mikoshiba mất tích. Vụ việc gần như không thể chối cãi vì có rất nhiều camera ở trên tàu, nhà ga và cả clip của người đi tàu ghi lại từ đầu đến cuối. Trên tay ông cũng có vết sợi vải trùng với đồ lót của nạn nhân. Sau khi bị bắt thì ông Ehara bị tạm giam suốt cho đến nay. Chính vì vậy, vì ông ta biết rõ mốc thời gian của vụ Mikoshiba từ ngày cái xác được phát hiện cho đến danh tính cái xác là chuyện rất kỳ lạ. Chỉ có người lên kế hoạch hoặc tham gia vào vụ giết người mới có thể biết rõ như vậy. Tuy nhiên, giờ đây án đã được tuyên, pháp luật chính thức công nhận sự có mặt của ông ta ở vụ sàm sỡ, vô tình cũng xác nhận bằng chứng ngoại phạm. Họ có 14 ngày để thay đổi điều này bằng một đơn kháng án, ngăn chặn lời tuyên án vụ sàm sỡ, thứ giúp cho Ehara thoát tội giết người. Nhưng để kháng án, họ cần bằng chứng để chứng minh vụ sàm sỡ là không có thật, hoặc chứng minh Ehara giết Mikoshiba và dựng lên vụ án thứ hai để thoát tội. Yagami nhận lời và tìm cô giáo Sawa, người có liên quan nhiều nhất với hai nhân vật của vụ án, theo như ông Okuda nhận định. Cô giáo vừa là giảng viên giảng dạy trực tiếp của Toshiro Ehara, đứa con trai đã tự tử của ông Ehara, và cũng vừa là người hướng dẫn của giáo sinh thực tập Mikoshiba. Ông Okuda cũng cho biết ông Ehara đã từng kiện trường vì để xảy ra chuyện bắt nạt khiến con ông tự tử nhưng thua kiện vì không có bằng chứng cho thấy chuyện bắt nạt có xảy ra. Yagami tìm đến phòng giáo viên và nhận ra bàn làm việc của cô giáo Sawa có một khung ảnh kỷ niệm. Trong đó là một tấm ảnh lớn chụp một nhóm nữ sinh nhưng đồng phục không giống của trường Serio. Có lẽ là hình ảnh kỷ niệm của cô giáo khi học cấp 3 ở trường khác. Cô giáo Sawa khi nghe hỏi về Mikoshiba, sau đó lại bị đào bới quá khứ về Toshiro, liền tỏ ra khó chịu ra mặt. Cô nói rằng Mikoshiba là học sinh tốt và không có dấu hiệu là kẻ bắt nạt. Cô cũng đuổi khéo Yagami vì nói rằng việc của anh trong trường xem như đã xong. Anh nên rời đi trước khi cô gọi bảo vệ tiễn. Trước lúc rời đi, Yagami cũng biết được rằng Mikoshiba trước khi mất tích cũng đang làm hướng dẫn cho câu lạc bộ bóng rổ, nơi cả Koda và đám của Masun cùng sinh hoạt. Có đầu mối mới nên Yagami đến nhà thể thao tìm người hỏi chuyện. Tại đây anh gặp Koda, nhưng chưa kịp hỏi gì thì đã gặp đám Masun đến gây chuyện. Sau khi đấm cả bọn ra trò thì bất ngờ cô Sawa đến. Thấy anh với học sinh của mình có vẻ đang ẩu đả khiến cô càng ác cảm hơn. Yagami coi như hết cơ hội quay lại trường khi anh trở thành gương mặt bị cả học sinh lẫn giáo viên chú ý. Chủ tịch Okuda cũng hết cách vì chỉ còn một đường để anh vào trường là làm cộng tác viên hướng dẫn cho một câu lạc bộ trong trường, nhưng hiện các câu lạc bộ đều là có người phụ trách. Đang thất vọng định rời trường thì anh gặp lại cô học sinh đã vạch mặt mình trong vụ lắp camera hôm nọ. Sau khi cô bé bắt bí đến cả kỹ năng luật sư cũng không cãi lại, Yagami nhận ra mình có một đường lui. Cô bé đang dán thông báo tìm thầy hướng dẫn cho câu lạc bộ nghiên cứu huyền bí của mình vì người phụ trách sắp sinh con nên sẽ nghỉ việc. Yagami cũng phải chấp nhận đi một bước mạo hiểm là tiết lộ thân phận thám tử của mình để chứng minh rằng mình không phải kẻ biến thái như cô bé nghĩ. Thế là một cuộc hợp tác đôi bên cùng có lợi được thiết lập. Cô bé học sinh duy trì được câu lạc bộ khỏi bị giải thể, còn Yagami thì có cớ quay lại trường một cách tự do dưới danh nghĩa giáo viên hướng dẫn chuyên môn. Còn cô giáo Sawa thì vẫn phải gặp cái mặt khó ưa của gã thích hỏi đủ thứ hàng ngày mà không làm được gì. Nhờ vỏ bọc hợp lệ, Yagami tiếp tục thu thập được nhiều thông tin điều tra. Nhóm học sinh bóng rổ kể rằng Mikoshiba được nhóm Masun yêu thích nhưng lại đặc biệt quan tâm Koda vì cô bé là người kém nhất và hay nhận được những lời trêu đùa khá ác ý từ anh ta mỗi khi tập luyện bị thất bại. Koda nhận ra giọng của Yagami chính là giọng nói đầu tiên giải cứu mình và kích động cả lớp bảo vệ cho mình.
Cô bé rất cảm động và biết ơn anh. Nhờ đó cô đủ dũng cảm để nộp đơn xin rời khỏi câu lạc bộ bóng rổ, thoát khỏi sự kìm kẹp bắt nạt. Đám của Masun thì vẫn muốn dạy anh một bài học, nên dùng thông tin của Mikoshiba dụ anh vào bẫy. Chúng nhờ cả đàn anh lớp trên có chơi với giang hồ vào cuộc giúp sức. Nhưng Yagami tiếp tục đánh cả đám một trận ra trò. Không còn cách nào thắng, nhóm Masun đành chịu thua và cung cấp thông tin chúng biết về Mikoshiba. Thật bất ngờ là thông tin này trái với cô giáo Sawa. Nhóm Masun nói rằng cô Sawa khá ác cảm với Mikoshiba nên rất lạnh nhạt với anh ta. Cô giáo có vẻ tin rằng chính Mikoshiba là kẻ bắt nạt khiến Toshiro tự sát, nên dù anh ta có nỗ lực thế nào đi chăng nữa thì cô ấy vẫn không đếm xỉa. Đúng lúc này thì cô giáo Sawa có cuộc họp với chủ tịch Okuda và cảnh sát. Anh chỉ kịp gặp Sawa khi cô vào phòng họp cùng các thanh tra cảnh sát của Yokohama mà không kịp hỏi về những gì mới khám phá. Anh đành phải đứng chờ cuộc họp hoàn tất. Sau khi biết cảnh sát vừa thông báo về việc Mikoshiba không còn mất tích nữa mà đã phát hiện được cái xác, Yagami liền kể phần còn lại về ông Ehira trong vụ này. Anh cũng yêu cầu cô giáo Sawa nói thật về Mikoshiba, nhưng cô giáo cho rằng nơi này không tiện. Cô hẹn anh ra một quán cà phê vào buổi tối hôm đó. Đến giờ hẹn, Yagami đến cửa quán thì bị một nhóm mang mặt nạ trắng chặn đường vây đánh. Trong khi Yagami bận đối phó với bên ngoài thì một người phụ nữ bí ẩn tiếp cận cô giáo Sawa. Đám mặt nạ trắng dù bị đánh bại vẫn tiếp tục lao lên. Lúc này, trong quán có một người đàn ông bước ra đòi tham gia đánh nhau. Đám giang hồ thấy khó thắng nên rút đi. Lúc này, Yagami mới bước vào quán tìm cô Sawa. Cô giáo bỗng dưng không muốn nói chuyện về Mikoshiba nữa. Khi bị gặng hỏi thì cô đưa ra tấm ảnh mà người phụ nữ bí ẩn kia vừa đưa cho cô. Đó là tấm hình chụp Mikoshiba, mặt mày thâm tím, bị trói trên ghế. Chỉ có những kẻ giết anh ta mới có thể chụp tấm hình này mà thôi. Và đó là đòn cảnh cáo cho ai muốn nhúng tay vào điều tra. Cô giáo Sawa hoảng sợ rời đi. Yagami rời quán và gặp lại người lạ mặt lúc nãy. Anh ta tự giới thiệu mình là Jin Kiwana, người làm nghề chạy việc vặt trong thành phố. Từ mảnh mặt nạ rơi lại, Kiwana nói rằng đó là băng liêu mang, băng giang hồ đánh thuê khét tiếng. Chúng chuyên nhận làm các nhiệm vụ đâm thuê chém mướn và không cần biết kẻ thuê là ai, chỉ cần chồng đủ tiền là làm. Kiwana biết khá rõ về thế giới ngầm ở khu Ichincho này. Danh hiệu người chạy việc vặt cũng ám chỉ anh là một người chuyên móc nối liên hệ các phe nhóm trong thế giới ngầm. Kiwana trách Yagami không biết kính nể chủ nhà khi vừa vào đã điều tra, rồi khuấy đảo địa bàn của anh ta mà không thèm chào hỏi ai hết. Yagami không thích vẻ kẻ cả của Kiwana nên nhất quyết không cúi đầu. Cả hai liền có một màn so tài chớp nhoáng ngay cửa quán cà phê. Đang đánh hăng thì Kaito và Sugiura xuất hiện. Cả hai ngăn hai ông tướng lại. Sugiura xác nhận Kiwana là một đàn anh thâm niên ở đây. Khi mở văn phòng, anh ta cũng đem lễ vật đến ra mắt Kiwana để bày tỏ sự kính nể. Kaito muốn mời tất cả mọi người một cuộc nhậu giảng hòa, nhưng Yagami không muốn tham gia mà trở về Yokohama 99. Trong thâm tâm Yagami là một luật sư nên không thích những kẻ làm trong thế giới ngầm liên quan đến đâm thuê chém mướn như Kiwana. Sáng hôm sau, Yagami quay lại trường thăm dò tình hình. Koda và nhóm Masun tỏ ra khá đau buồn về tin của Mikoshiba. Với manh mối là tấm ảnh chụp được, Yagami tìm đến hiện trường nơi phát hiện xác của Mikoshiba để xác nhận xem ảnh này là giả hay thật. Đột nhập xong, đang quan sát thực địa thì Yagami bất ngờ bị phát hiện bởi hai thanh tra cảnh sát khi họ quay trở lại thăm hiện trường. Anh giải thích rõ việc mình là thám tử. Thanh tra Kisuke Watanabe thì nhận ra đã gặp anh lúc đến trường họp với chủ tịch Okuda. Việc anh từ Tokyo đến cũng khiến thanh tra nhớ ra mối liên quan đến văn phòng luật sư Genda. Watanabe đã liên hệ vụ án với vụ của Ehira, vì vậy xem như họ đang có cùng mục tiêu. Thanh tra Watanabe rất tức giận vì sở cảnh sát Tokyo không cho anh ta thẩm vấn Ehira. Ngược lại còn yêu cầu anh ta chia sẻ hồ sơ vụ án Mikoshiba. Có vẻ như Tokyo muốn giành hết công lao của vụ này. Yagami liền chia sẻ thông tin điều tra của mình, kể cả tấm ảnh chụp. Watanabe và cộng sự rất bất ngờ vì tấm ảnh này là bằng chứng mới. Ngược lại họ chia sẻ cho Yagami kết quả pháp y. Theo đó, Mikoshiba được cho là đã chết khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày bị bắt cóc. Nguyên nhân chết là bị cắt cổ bằng một con dao. Từ đây có thể suy đoán sát thủ là một nhóm, vì để bắt cóc một người cần phải có hơn 2 người để thực hiện. Ehara thì chắc chắn có liên quan, nhưng lại được sắp xếp một chứng cứ ngoại phạm cực chắc bằng vụ án sàm sỡ ở Tokyo cùng ngày lúc 7 giờ 43 phút. Trong vòng 13 phút không thể giết người rồi chạy từ Yokohama đến Tokyo được, vì hạ sát Mikoshiba
chắc chắn là phải do một đồng phạm làm thay. Đúng lúc này, Yagami nhìn qua cửa sổ và phát hiện phía dưới đường có một nhóm người đang dùng ống nhòm dõi theo họ. Anh lập tức nhảy từ cửa sổ tầng 2 xuống và đuổi theo trước sự hoảng hốt của hai thanh tra. Yagami tóm được một kẻ tình nghi sau cuộc rượt đuổi trên phố và mang hắn trở về gặp thanh tra Watanabe. Người này trình giấy tờ tên Akaike, khai rằng anh cùng nhóm bạn học cũ từ trường trung học tư thục Kurokawa, Tokyo đến Yokohama để họp lớp. Họ nghe tin về vụ án mạng nên tò mò đến xem hiện trường, thấy bị đuổi theo nên bỏ chạy vì sợ. Hai người bạn của Akaike cũng vừa quay lại đón anh ta. Sự việc chẳng có gì đáng ngờ nên thanh tra Watanabe cho họ đi. Anh ta cũng từ giả Yagami để rời khỏi. Có vẻ cuộc gặp này đã giúp Yagami để lại thiện cảm khá tốt với tay thanh tra trọng án này. Nó là một lợi thế rất lớn về sau. Sáng hôm sau, Yagami đến nhà ga nơi diễn ra vụ sàm sỡ để gặp Hoshino. Cả hai cùng dựng lại hiện trường vụ án. Theo đó, ông Ehara đến ga vào lúc 7 giờ 43 phút sáng, rồi lãng vãng ở đây hơn 1 tiếng đồng hồ để chọn con mồi. Nạn nhân là cô Yui Mamiya, 30 tuổi, có gia đình và một con trai. Ông ta theo nạn nhân lên tàu, rồi bắt đầu giở trò. Nạn nhân không dám lên tiếng, cho tới khi tàu dừng ở ga kế tiếp. Cô chộp lấy tay ông ta, rồi tri hô. Ông ta hoảng sợ bỏ chạy vào ga và bị bắt. Hai người vẽ lại sơ đồ hành trình cùng các góc camera an ninh tại ga và nhận thấy có một điểm mù ngắn ở đầu đoạn truy đuổi, nhưng nó cũng không nói lên được điều gì, vì nếu có làm gì bất thường thì vẫn nằm trong tầm mắt của nạn nhân đang đuổi theo phía sau. Saori gọi điện báo cô đang sắp xếp một cuộc gặp với Ehara trong trại giam và đề nghị Yagami cùng đi. Anh chàng thám tử nói rằng anh sẽ đi, nhưng giờ phải quay lại Ichinjo để làm rõ thêm mối quan hệ giữa Ehara với vụ giết người. Trở lại trường Serio, cô giáo Sawa vẫn không chịu nói thêm gì. Yagami phải liên tục gây sức ép tinh thần khiến cô giáo cuối cùng phải nhượng bộ. Cô dẫn Yagami lên sân thượng và thú nhận sự thật được che giấu. Thật ra, cô là người tận mắt thấy Toshiro bị Mikoshiba bắt nạt. Cậu ta đã kể lại những gì mình phải trải qua, nhưng cô Sawa không thể giúp được gì. Khi cô báo sự việc cho giáo viên chủ nhiệm của Toshiro thì bị phớt lờ. Các giáo viên khác cũng thờ ơ không muốn can thiệp. Sau khi Toshiro chết, một ủy ban điều tra độc lập được thành lập để khảo sát toàn trường việc này. Nhưng những phiếu khảo sát học sinh được cố tình chọn lọc và loại hết những phiếu nhắc đến bắt nạt. Không ai muốn vụ này bị khui ra và ảnh hưởng đến sự nghiệp của mình. Vụ ông Ehara kiện trường. Thực ra cô muốn đứng ra làm chứng, nhưng luật sư của trường khuyên rằng cô nên im lặng vì cô không có bằng chứng nào khác ngoại trừ lời khai của cô. Nếu nói ra, không chỉ vô ích mà còn gây bất lợi cho trường lẫn sự nghiệp của cô. Cô giáo luôn rai rứt vì đời mình luôn dính tới bắt nạt. Cô kể rằng ngay còn khi học trung học, một học sinh cùng lớp với cô tên Mitsuru vì bị bạn bắt nạt nên đã nhảy từ sân thượng xuống đất. Cậu ta không chết nhưng rơi vào hôn mê sâu và sống thực vật suốt 13 năm cho đến tận ngày nay. Cô giáo cảm thấy bất lực vì cô là người hiếm hoi cô độc, muốn chống lại vấn nạn bắt nạt trong khi nhiều người khác chỉ cố giấu nhẹm chúng đi để bảo vệ sự nghiệp của mình. Như vậy, những điều bí ẩn về mối liên quan giữa một người đàn ông trong một vụ án sắp được tuyên và một vụ án mạng khác đã được hé lộ phần nào. Nạn bạo lực học đường và tâm lý ô dù bao che là hai nguyên nhân chính đã khơi mào nên sự bất hạnh của các nhân vật trong cuộc hành trình phá án này. Ông Ehara, nhân vật đầy nghi vấn nhất trong những sự kiện mà thám tử Yagami đang điều tra. Cô giáo Sawa xinh xắn nhưng cũng là một ẩn số. Đám học sinh ngỗ nghịch và cô bạn hay bị bắt nạt. Gã chạy việc vặt Kuwana, thế lực giang hồ lưu manh với những tay đàn em mang mặt nạ trắng và cả thế lực đại diện công lý đến từ phía tay thanh tra Watanabe. Tất cả sẽ trực tiếp hay gián tiếp liên quan đến vụ án như thế nào. Hãy chờ mò tiết lộ trong tập phát sóng tiếp theo nha. Các mật vụ tập sự à.